Xin chào khách hàng. Shop John làm video này để giới thiệu sản phẩm thứ 19 của shop John. Một sản phẩm mới cập nhật, đấy chính là há cảo. Cái này thì khách hỏi rất là nhiều lần rồi, nhưng mà hôm nay thì em mới lấy được hàng về. Đây khách nhìn nhá, 1 cân của nó đây. 1 cân của nó được, em đếm sơ sơ, gọi là đếm phiến phiến ý, thì nó rơi vào khoảng độ 100 chiếc. Mỗi một chiếc thì nó như thế này, được gói rất là khéo. Bên trong gồm có nhân, em ăn ấy thì nó có cái nhân thịt thơm lắm. Chiên lên ấy, chiên lên ăn ngon cực. Chiên lên xong bắt đầu mình có thể chấm chấm tương ớt cay, hoặc là có thể chấm với nước mắm pha, giống như khi mình ăn cái món bánh gối, có thể ăn kèm với rau thơm. Trời ơi, phải gọi là em cảm thấy là ok đấy. Giá thì nó cũng khá là hấp dẫn. Nó rơi vào tầm 80.000 một cân 100 viên này. Thì một gói của nó đóng sẵn là 2,5 cân. Thì giá của nó là 200.000 trên một gói 2,5 cân. Khách hàng có thể tham khảo nhập cùng với nem chua rán nhé. Tại vì nếu mà nhập cùng nem chua rán thì nó là giá 200. Một cái giá khá là đẹp cho một cái sản phẩm chất lượng. Anh cảm ơn.